Chào mừng bạn đã đến với kênh của May. Bạn đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Từ Mộng Khiết và Ngô Tuấn Đình hẹn hò. Su Minh Jae and Woo Junting suspected relationship exposed. The man pinched her face and kissed her hand. Netizens kept discussing. 徐梦洁吴俊廷一恋情曝光，男方捏脸亲女方手背，网友热议不断。Ngày 18 tháng 10 năm 2024, phóng viên bất ngờ tung loạt ảnh hẹn hò của một cặp đôi nghệ sĩ trẻ. Trong video, cặp đôi đi xem kịch nói và cùng nhau đi ăn, có một người bạn đi cùng. Trong bữa ăn, nhà trai nựng má và hôn lên mu bàn tay của bạn gái. Nhiều cư dân mạng đã nhanh chóng nhận ra nhân vật chính trong video là Từ Mộng Khiết và Hồng Hà Nhi Ngô Tuấn Đình. Có thông tin cho rằng fan đã biết chuyện này khi tháng 9 gần đây có AD hôm nay Từ Mộng Khiết Ngô Tuấn Đình công bố chính thức sao, phát hiện hai người đang yêu đương là tình chị em cách nhau 7 tuổi. Từ Mộng Khiết cùng Ngô Tuấn Đình từng tham gia chung show We Are Together. Cả hai chưa hợp tác trong một dự án phim nào cả. Nhiều người tỏ ra bất ngờ khi biết mối hệ của hai người. Từ Mộng Khiết sinh năm 1994, từng tham gia sáng tạo danh năm 2018 và ra mắt trong nhóm nhạc dự án Hòa Tiễn Thiếu Nữ. Năm 2021, cô được khán giả chú ý khi vào vai Đình Tiễn trong Bí Mật Nơi Góc Tối. Cô cũng xuất hiện trong nhiều dự án phim như Cực Hạn 17, Đập Bóng Dứt Điểm, Đừng Sợ, Yêu Đường Đi, 20 Bắt Học, Đêm Giao Thừa và nhiều tác phẩm khác. Ngô Tuấn Đình sinh năm 2001, từng khiến dân tình phát sốt với vai diễn nam chính Quý Quân Hành trong Thời Gian và Anh Vừa Hay Đúng Lúc đóng cặp với Lưu Dục Hiểu. Ngoài ra còn tham gia một số tác phẩm như Luyến Tiếc Những Vì Sao, Phất Ngọc An, Sắc Xuân Gửi Người Tình và nhiều tác phẩm khác. Sau khi lộ ảnh hẹn hò, cả hai đều không lên tiếng về vấn đề này. Nhiều cư dân mạng cũng để lại lời chúc cho mối tình Hồng Hải Nhi này. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake.